Năm sau quay thì chiều cũng đã đến. Bắt đầu cho một buổi chiều ăn uống thì món ăn đầu tiên của mình chính là món bánh khoái. Nghe tên lạ đúng không? Bánh khoái là bánh gì? Thì mình thấy là có một cái chén nước sốt giống như nước sốt chấm nem rượu thôi, mà chưa ăn nè, nhưng có vẻ màu đậm hơn. Và đây là một dĩa bột chiên, có thịt, có tôm, có trứng, rau giá và một số thức ăn kèm. Để xem như thế nào nhá. Pháp thực mới giật được đạo. Này ăn sao ta? Chắc là bỏ vô dĩa rồi cuốn cuốn quất thôi nhỉ. À, mình thấy được cắt sẵn nè. Tắt nó ra. Rồi chấm ăn hay sao? Lớp bột thì là bột chiên thôi, bột chiên rất là giòn. Nước sốt thì béo béo là lợ, mặn mặn, ngọt ngọt, thanh thanh. Mình thấy có cung non. Bánh này ăn kèm với bánh này hả ta? Không biết. Rồi đó. Món khai vị cho buổi chiều. Thịt này, thịt to có thịt có được. Sốt lớn. Có trứng cút luộc nữa. Nhìn là cũng giống bánh xèo mini vậy, bánh xèo mini vậy. Nhưng mà cái nhân bên trong nó hơi khác và cái vỏ bột cũng khác, cái nước chấm nó cũng khác. Sáng giờ, trưa giờ là mình ăn được khoảng là 3 món cơ bản ha. Thì mình thấy khẩu vị ở Huế là kiểu lợ nhạt nhạt chứ nó không kiểu đậm đà như là khẩu vị miền Trung tụi mình hay nghĩ. Tụi mình hay nghĩ của miền Trung trái cây mặn. Không có gì nữa là lợi. Ai cũng có thể ăn, nhưng mà sẽ màu ngán. Tại vì cái bột này nó chiên nhiều dầu, bằng là dùng nhiều dầu để chiên giòn á, nó hơi ngán. Ăn 2 cái là vừa tầm. Đây là món khai vị. Món chính của mình tối nay sẽ là món bún bò Huế. Ra tới Huế ăn bún bò Huế chứ đúng không? Bún bò Hà Nghe. Số nhiêu? 62 Nguyễn Chí Diệu. Mình kêu một tô bún bò, mà bún bò thịt tái thôi. Đậm đà nhất trong những món sáng dành nè. Thấy có chanh là dừa. Đậm đà thơm nồng mùi xả. Mùi vị tương tự trong Sài Gòn vậy.
rất nhiều thịt bò. Chưa bắn đèn đông ngon. Trứng hoài niệm ha, cải dài một từ thành cải dài. Bên chắc mọi người cũng nghe giai thoại hồi xưa, ở bên ngoài thành sẽ là những cái hào nước dùng để chắn các lực lượng mà xâm lược đó, có thể vào thành rất dễ dàng. Những cái hào nước bao quanh thành. Hiện tại thì mình đang đi món chè mợ đến tính, đó là món tráng miệng của ngày hôm nay. Sau một hành trình lội bộ từ cái chỗ mà ăn bún bò Huế cho đến công viên mà gần cầu Trường Tiền thì mình đã mua ngay một ly chè quay. Mình thấy là cái cục chè là sẽ là một cục lọc. Đúng rồi. Đúng là heo quay thật. Một cái viên bột lọc, sau đó quấn cục heo quay bên trong, ngọt mặn mặn. Thử cái nước chè cái nước chè là nước đường thôi. Cái món này sẽ không thích hợp cho những bạn nào mà không thích ăn chung kiểu ngọt không ra ngọt, mặn không ra mặn lắm. Nước chè thì ngọt ngay, còn viên nhân thì mặn mỡ, mặn thịt đó. Mọi người thấy chưa? Ở ngoài là một lớp bột lọc được bọc quanh bột mì, bột năng á, quanh bên trong là một nhân cục thịt heo quay và cái nước cũng trong suốt chứ không có nước gì hết.
một món lạ để ăn thử. Nhưng hỏi có muốn ăn lại không? Không nha. Phố đi bộ phố Tây Huế. Góp. Đầu tiên thấy một dàn cờ Việt Nam trên bầu trời. Các cửa hàng búp bia. Các thể loại búp bia. Restaurant. Cảm nhận đầu tiên là số lượng người và cái không khí của người á thì vẫn ok nha, thì vẫn có sự nhộn nhịp, nhưng mà về không khí, về âm nhạc, về hình thức, đây cũng vẫn là một kinh thành Huế mà, cho nên nó có một cái vẻ trầm của nó hơn so với Sài Gòn. Trong Sài Gòn thì nếu mà bạn đến khu phố Tây Bùi Viện á, bạn sẽ thấy nó là một khu đô thị ánh sáng, mọi thứ nó dập dìu, nó lập lè, nó đập bum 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 bum. Ở ngoài đường là mọi người có thể thấy các vũ công nhảy múa, rồi các hình thức mà nói chung là hoành tráng lắm, chứ không phải đơn giản như thế này. Nhưng mà phố đi bộ này vẫn gọi là một nơi đi ok. Nó cũng chỉ là một đoạn đường ngắn thôi, còn khu ở bên khu Bùi Viện thì nó dài hơn. Ở đây có một đoạn đường nữa. Đoạn đường ở đây là đoạn đường chủ yếu phố đi bộ, đây là đoạn đường Võ Thị Sáu và đường Chu Văn An. Thì bây giờ mình cũng chả biết là mình nên làm gì ở đây. Maybe mình sẽ tìm một quán nào đó mình ngồi lay ra gì đó cho đến tối, sau đó về ngủ, xong sáng ngày mai mình sẽ bắt chờ hành trình đi kiếm một quán ăn ngon ở buổi sáng ở Huế nè. Thôi, chào buổi sáng mọi người. Tình hình là thật ra bây giờ không phải là buổi sáng, bây giờ là cũng gần 10 giờ rồi. Tối qua mình phê pha quá nên là sáng nay mình bị trễ nên không đi quay mấy món ăn sớm ở Huế được. Nhưng mà ở gần chỗ homestay mình ở thì có một quán chay, là quán chay Thanh Liễu, nên mình nghĩ buổi sáng hôm nay mình bắt đầu bằng một bữa ăn chay thì sẽ thiện lành hơn, nên là bây giờ mình sẽ đang đi bộ tới nơi đó xem quán có gì đặc biệt nha. Đen buổi sáng nay trên đó có món bánh cuốn nè, bánh cuốn chay phô rau, một phần phở khô với một nước chấm sốt đỏ đặc biệt, để coi hương vị như thế nào nha. Hãy bắt đầu với phần bánh cuốn trước nha. Hôm qua mình ăn bánh cuốn nó giúp cho mình có ấn tượng, để coi bánh cuốn chay nó còn gì trong đây nha. Rau quết, xà lách và tàu hũ. Nước chấm cũng khác nữa. Kiểu nó phát nhẹ nhàng lắm. Cái nước chấm này mùi thế nào? Mặn mặn ngọt ngọt, kiểu tương ớt với ớt xay, kiểu như tương ớt chua ngọt đó mọi người. Thêm một miếng nào. Tuy mang tiếng phở khô nhưng mà nó khi mà chan sốt lên và trộn mọi thứ đều lên thì nó rất là mướt nha mọi người, nó rất là mượt.
kết hợp với ăn lá quặng và cuốn. Buổi sáng mà ăn như thế này thì khá là vừa no mà vừa nhiều rau tốt tiêu hóa nữa. Để kết thúc bữa ăn hôm nay thì mình có một dĩa trong menu gì là gỏi, nhưng mình thấy là có nhiều loại rau này, xoài bông súng này kia và kiểu bắp sen, xoài, chút phúc chay, một số loại tàu hũ ki mà giả đông khô này kia, rau giá, dưa leo và nước sốt. Sốt này ngọt ngọt mặn mặn, mình hơi kẹo nha. Sẽ trộn hết vào một dĩa rau, kết thúc một buổi sáng thanh cảnh. Hương vị mắm mình cho ăn bánh ướt. Ngon nha. Dưa leo salad của cải tím thì dầu. Trưa nay thì mình sẽ kiếm một quán ăn mà kiểu bán cơm gia đình đó, để một mâm cơm ở Huế thì một mâm cơm cơ bản ở Huế thì nó sẽ như thế nào. Ra Huế do hồi sáng ăn no ngủ kỹ quá nên là trưa nay mình không đi ăn cơm phần ở Huế được, cho nên bây giờ đến giờ phải đi về luôn. Hy vọng mình sẽ có một chuyến ăn một phần cơm Huế lần sau. Bye. Ra chưa bay được, phải nói Huế quá nóng nha mọi người, nóng quá.